Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm gà chà bông. Màu sắc hương vị tự nhiên, mình không có xài gia vị. Chà bông ngon ngọt hấp dẫn. Trẻ em, người già, bệnh nhân đều dùng được. Cách làm cũng gọn lẹ và đơn giản hơn. Mình làm 700 gram ức gà thì mình thu được là chính xác là 300 gram chà bông. Thịt gà thì mình mua về mình lọc hết những cái gân, cái bạn nhạn bầy nhầy á, mình rửa sơ đi nước muối. Xong rồi thì bạn có thể bỏ vô trong nồi thường nấu cũng được, tại vì mình có sẵn cái nồi Instant Pot cho nên mình xài. Mình sẽ lót ở dưới là một lớp hành khoảng là 1/2 củ hành tây nhỏ. Còn nếu mà củ hành lớn thì cỡ 1/4. Mình cho vô 1 muỗng cà phê muối, rồi với lại 1/4 cốc nước. Bạn có thể cho nước ít hơn cũng được, nhưng mà cho an toàn thì mình cho vô 1/4 cốc nước. Mình chọn là gọi là áp suất, nấu áp suất là mình chọn ở đây là 25 phút. Thịt gà nó chín mềm quá đi, thành ra nếu mà các bạn xài Instant Pot như mình thì chỉ nên nấu 20 phút rồi quick release luôn, cho xả veo rồi lấy gấp thịt gà ra. Bạn thấy mình đụng vô là nó vỡ ra liền Rồi thì mình lấy cái nước, nó không bỏ nha. Mình nêm vừa miệng, ăn rất là vừa miệng, tại vì mình tận dụng hết, mình không bỏ. Mình đổ cái nước nó qua cái rây rồi loại bỏ hành ra. Còn bây giờ thì mình chuyển nó qua cái chảo điện. Mình sẽ bỏ vô là 1 muỗng canh hành phi. Còn nếu mà bạn không muốn thì cũng được, tại vì bỏ vô lát mình mất công mình lựa ra, chứ không thôi thì khi mình sấy thì cũng còn, tại mình nấu cái mềm lại Bây giờ mình để lửa lên, lửa lớn cũng được, cho nó sôi cạn lại, cỡ còn 2 muỗng canh là vừa. Còn trong khi chờ nấu đó thì bạn thấy gà kìa, mình làm bên cái phần phía ta mặt bạn dồn qua cái màn hình, bạn thấy chỉ bóp nhẹ một cái là nó tan tành xíu ra trơn luôn. Khỏe không? Cái này nếu mà bạn nấu 20 phút có thể là nó đỡ hơn, thì mình có thể mình để vô bao, mình đập nhẹ nó cho nó ra hơn. Cái này mình không dám đập, mình chỉ bóp nó một cái là nó ra hết trơn Bạn thấy không? Đẹp quá ha. Khi mà mình bóp như vậy, mình thì cái gà này mình làm sạch kỹ rồi, thành ra mình không cần lựa cái gì bỏ nữa. Còn nếu mà bạn làm mà chưa kỹ thì khi mình bóp vậy, mình thấy chút mỡ nào, chút gân nào, chút sụn nào là lấy ra hết. Cái này mình chà mình cũng sợ nó vỡ nữa, thành ra lát mình chờ khi mà cái nước cốt đó nó còn khoảng 2 muỗng canh thì mình nêm vô 2 muỗng canh nước mắm, là không có nêm gì nữa, mà ăn rất là vừa miệng đó. Bạn thấy giống như là hồi xưa mình có ăn cái món này gọi là nước mắm, nướng nước mắm nhưng mà bây giờ khi mà bỏ nước mắm vô 2 muỗng canh nha. Cái này mình bỏ mới 1 muỗng, cái lát mình bỏ thêm, tại vì lúc đầu mình sợ nó mặn mình bỏ nó 1 muỗng, nhưng mà sau mình nêm 1 muỗng nữa. Thì bạn biết tại sao bây giờ mình phải nêm vô, là bởi vì mình không muốn ở nhà mình bốc có mùi nước mắm thành ra khi bỏ vô thịt chuẩn bị xong xuôi rồi, mình mới đổ thịt vô lại, rồi mình mới bắt đầu mình nấu cho cái thịt nó thấm cái nước cốt đó lại, và thấm thêm cái nước mắm. Bây giờ mình bật lửa trở lại cho nó, mình bỏ vô, mà cũng là lửa thấp thôi nha, chứ các bạn mà để lửa cao thì cái thịt nó chai liền. Mình thấy cái này mình nếu mà bạn quậy hay là lấy cái chày mình chà nhẹ vô là nó ra sơ liền chỉ ra sơ tơ thôi, chứ bạn cũng không có thấy đến khi nào mà nó bung chỉ nhỏ ra, là khi đó nó khô rồi mình mới thấy rõ ràng. Không thấy chỉ quậy vài cái là nó ra sợi nhỏ liền nhưng mà nó cũng sót những cái sợi lớn
Đây mình để lửa thấp thấp rồi mình bỏ từ từ vô, không có bỏ gì hết, bạn thấy không, chỉ có 1 muỗng cà phê muối. Rồi khi mình luộc á, rồi mình cái nước đó không hoàn toàn không bỏ đi, rồi mình lấy nó, bạn chỉ xài lại cái nước đó là khỏi cần bột nêm bột ngọt rồi gì, nó ngọt mình nếm thử thôi, nó ngọt hơn cái nước ở Chicken Broth họ bán á. Vừa làm vừa bóp cái này rồi trong cái lửa nó để mình để warm thôi, để ấm ấm thôi, để xong khi mình bóp xong xuôi mình bỏ vô rồi á, thì mình mới cho lửa lên lửa thấp. Khi nấu cái kiểu này á, cái thịt gà nó nghe cái mùi giống như mùi bơ á, nó bốc lên một cách tự nhiên, không hề nghe mùi gà nữa. Bây giờ mình xào sơ sơ, mình khuấy qua cái lại cho nó thấm hết cái nước cốt nó vô, rồi nó bắt đầu mới khô. Nếu mà nó bắt đầu nó khô rồi thì bạn có thể bỏ vô tay mình vò, hoặc là bỏ cái máy đánh, để đó mình lát nữa bạn coi, tại mình chiếu kỹ từ đầu đến đuôi á. Mấy cái này á, mình đi sai một chút cái là uổng công mình làm lắm, nó nát vụn ra. Mình thấy khi mình sợ vậy thấy nó to, thì ở dưới ở đó nó vẫn còn có lửa nha, mình vừa sấy mình vừa làm á, mình nhồi thử cái. Vừa sấy vừa khô làm, thành ra cũng không có tốn công bao nhiêu. Xong rồi mình không có thể đánh ở trong cái chảo, mà cái chảo nó mình đánh một lần nó bị trầy rồi đó, mình phải đem ra ở ngoài. Lúc này thì thịt nó vẫn còn ấm, tại vì từ trên chảo mà cái lửa thấp đó, thì mình đánh cho nó sơ sơ, mình nhìn nó sơ ra, thì mình bỏ vô lại nồi để mình lấy cái khác. Mình vừa làm vậy cho nó vừa đứng mình canh vừa mình làm luôn cái này. Bây giờ thì bạn chưa thấy nó tơi bông ra, tại vì mình phải xào cho đến nó khô, nó cái xù lông miếng ra. Nó thấy nó nhuyễn từ từ rồi đó. Mình đánh kiểu này nó không có nát là bởi vì cái thịt nó đã tách ra rồi. Rồi còn hơn nữa là khi mình nấu lại cái nước á, bạn thấy khi mà mình bỏ vô 1/4 cốc nước mình nấu, rồi khi bạn thấy mình dỡ cái nồi ra, nước nó nhiều hơn 1/4 cốc nước, nó còn cũng ở cốc nước luôn á, để mình nấu riêu lại còn 2 muỗng canh đó. Thành ra cái nước đó là toàn nước ở trong thịt nó ra, chắc là những cái chất mà mặn rồi dĩa cái sợi thịt đó. Thành ra khi mình cho nó hút lại, nó cũng ngọt và nó giúp cho cái miếng thịt mình nó dai hơn một chút. Khi mình xài cái mixer, cái hand đó, cái đánh bằng tay đó, thì mình để tốc độ thấp nhất của nó có thể, mình để vô mình đánh nó từ từ thôi. Đó, bây giờ thì mình chỉ có khuấy hoài cho đến khi mà nó khô thôi. Thì khoảng thời gian là cỡ là 30 phút, 40 phút á. Khi bắt đầu bỏ trở vô lại mình phải tính, cho còn trước đó mình không có tính cái thời gian nha. Tại vì cái thời gian gỡ vừa ấy là mình cũng cho cái chảo nó nằm ở trên thịt nó luôn. Chỗ này mình chạy nhanh tại vì nó cũng quạt qua quạt lại vậy thôi. Rồi giò nữa. Tại vì thường mình thấy họ bán cái chà bông họ bán á, nó cong quẹo à, của mình làm thẳng tưng á, thành ra mình phải giò nó cho nó cong. Chứ còn mình làm kiểu là mình để thẳng vậy cũng ăn cũng đâu có cái gì khác nhau đâu. Đó, bạn thấy không? Bây giờ là bắt đầu là gần khô rồi đó, thì nó tung ra. Bạn thấy không, cách làm quá dễ dàng phải không? Chủ yếu là nấu cho cái sớ thịt nó tách ra, xong rồi mình sử dụng lại, không có bỏ cái nước cốt nữa ngay. Nước đó là từ nước thịt ra, bạn bỏ thì chỉ còn là cái xơ thôi, cái thịt gà chỉ còn cái xơ cái xác thôi. Thì mình đem mình nấu lại, rồi mình cô lại, rồi mình trộn lại vô, thêm nước mắm, rồi chỉ có chừng đó, là không có gia vị, không có cái gì hết. Xong xuôi mình để nguội, rồi mình để vô
bao hút ẩm, hoặc là mình lấy cái hộp mình để gài kỹ lại, mình để đông lạnh mấy tháng trời cũng được. Rồi, đó, chỉ có vậy thôi. Mình đã làm rồi, cũng có công thức rồi, nhưng mà lần này mình làm lại là bởi vì mình thấy nó đơn giản hơn và nó nhanh hơn, mà thịt không cần ướp tùm lum tà la, nó vẫn ngon. Thì tại sao mình phải bỏ vô tùm lum? Cái thịt này bạn có thể cho baby ăn cũng được, rồi người già, người rụng răng, người bệnh ăn cũng ngon lành. Rồi, video tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.